Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Mình sẽ làm một món chè vừa ngon vừa tốt cho sức khỏe, được kết hợp từ khoai môn và các loại hạt với nhau. Cho dù ăn nóng hay lạnh cũng rất là ngon. Trước tiên mình sẽ đi ngâm đậu trước. Đậu đỏ thì mình sẽ dùng 50g, đậu xanh 50g, đậu phộng mình cũng dùng 50g và thêm 50g đậu trắng. Tất cả các loại đậu mình sẽ đem đi rửa thật sạch, sau đó cho nước vào ngâm 8 tiếng hoặc là qua đêm. Sau 8 tiếng mình sẽ đem rửa đậu một lần nữa cho sạch và để ráo. Vì đậu phộng mình nấu trước nên mình để riêng, 3 loại đậu còn lại mình nấu sau nên mình có thể để chung. Khoai môn thì Hana dùng 300g khoai môn sau khi gọt vỏ rửa thật sạch. Mình sẽ đem đi cắt khối vuông khoảng 1,5cm. Phần lụng dụng còn lại cô bác, anh chị và các bạn để riêng một bên. Mình đem đi cắt nhỏ để mình nấu chung với đậu phộng. Sau khi chuẩn bị phần nguyên liệu xong thì bắt một cái son lớn lên bếp. Cho vào son 1,8 lít nước, sau đó đậy nắp lại và nấu cho phần nước này nóng lên. Khi nước đã bốc khói, mình sẽ dỡ nắp ra. Cho hết phần khoai môn vụn và đậu phộng vào. Thêm một ít lá dứa để cho thơm. Đậy nắp lại, mình sẽ nấu phần đậu này 40 phút. Trong thời gian 40 phút, thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ dỡ nắp ra khuấy đều. Trong khi nấu đậu phộng, mình sẽ đi chuẩn bị phần bột lọc khoai môn. Cho vào thau 100g bột năng và để qua một bên. Chuẩn bị sẵn một nồi nước sôi khoảng 1 lít. Khi nước sôi cho vào 1/2 muỗng cà phê muối và cho hết phần khoai môn cắt khối lúc nãy vào, khuấy đều. Mình sẽ để nắp lại nấu 4 phút. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ đảo đều lên để khoai được chín đều. Sau 4 phút, mình sẽ dỡ nắp ra, vớt hết phần khoai còn nóng này, cho vào thau bột năng lúc nãy và áo cho đều bột. Khi nấu khoai, mình đừng nấu mềm quá, kẻo một chút mình áo bột, khoai bị nát, ăn không ngon. Phần nước luộc khoai lúc nãy mình tận dụng lại để mình luộc bột bán. Bột bán thì Hana sử dụng 60g bột bán của Thái Lan. Sau khi đun sôi nước trở lại, cho hết phần bột bán vào khuấy đều, nấu ở lửa vừa 12 phút. Sau 12 phút, mình sẽ trút hết phần bột bán này ra và sau đó cho vào thau nước lạnh để qua một bên. Vì một chút mình cho bột bán vào chè mình nấu tiếp, vì vậy không cần phải nấu bột bán lâu, nấu 12 phút là được. Thau bột khoai môn lúc nãy mình áo xong, bây giờ mình sẽ đem đi rây phần bột thừa. Phần bột thừa mình sẽ cho trở lại thau để mình áo phần khoai môn thêm một lần nữa, giúp cho những viên bột lọc được dai giòn và ngon hơn. Trong lúc làm cũng chuẩn bị sẵn một nồi nước sôi khoảng 1 lít. Khi nước sôi, cho hết phần khoai môn này vào, nấu cho tới khi phần bột này trong bên ngoài. Thời gian nấu khoảng 5 phút.
Sau 5 phút, vớt hết phần khoai môn này ra, cho trở lại thau bột, áo thêm một lần nữa. Trước khi cho khoai vào luộc, cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ đun nước sôi trở lại. Phần khoai này mình sẽ luộc cho tới khi nước sôi trở lại thì mình sẽ vớt ra cho vào thau nước đá lạnh, giúp cho những viên bột lọc được săn chắc lại dai giòn hơn. Đậu phộng sau khi nấu được 40 phút, mình sẽ tiếp tục cho 3 loại đậu còn lại vào. Đậy nắp lại và nấu cho tới khi các loại đậu mềm hẳn. Thời gian nấu khoảng 30 tới 35 phút. Thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy đều. Phần bột năng lúc nãy mình áo khoai môn còn dư, Hana sẽ tận dụng để làm những con lọt màu xanh vừa ngon vừa đẹp cho nồi chè của mình. Phần này cô bác anh chị và các bạn có thể làm nhiều hoặc ít tùy ý. Sau khi cho hết phần bột thừa vào chén, mình sẽ thêm một ít bột năng cân cho đủ 50 g. Sau đó thêm 50 g nước lá dứa vào để tạo màu xanh và khuấy đều lên. Xay xích khoảng 1-2 g cũng không sao. Để giữ cho màu xanh lá dứa đẹp thì Hana có thêm một ít tinh chất lá dứa vào. Nếu cô bác anh chị và các bạn không thích, mình cũng có thể bỏ qua phần này. Sau đó lượt bột qua rây để cho bột được mịn. Đây là cách lấy trùng bột năng Hana thường hay sử dụng mỗi khi làm bánh hoặc nấu chè. Cho son bột lên bếp, khuấy ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi hỗn hợp hơi sánh đặc ở phía đáy thì mình bắt đầu hạ lửa nhỏ. Sau đó đẩy bột từ ngoài vào. Mình tiếp tục làm như vậy cho hết phần chất lỏng bên trong thì mình tắt bếp. Mình đẩy như vậy thì phần bột không bị chín quá, một chút mình tạo hình, bột không bị co lại. Khi bột đặt lại và hết chất lỏng thì mình sẽ cho bột ra bàn. Có áo một ít bột năng để chống dính. Sau đó đeo bao tay vào, nhồi cho tới khi khối bột được dẻo mịn và không còn dính tay. Nếu bột ướt và bị dính tay thì cô bác anh chị và các bạn có thể thêm một ít bột năng và tiếp tục nhồi. Sau khi nhồi bột xong, mình sẽ lăn dài và chia bột thành những viên nhỏ. Mình làm như vậy thì mình tạo hình rất là nhanh. Ngoài tạo hình những con lọt màu xanh, cô bác anh chị và các bạn cũng có thể vo tròn để làm những viên bột lọc.
Và trong khi làm, mình cũng nhớ áo một ít bột năng bên ngoài để chống dính. Và mình cũng nhớ đun sôi phần nước luộc khoai lúc nãy. Sau đó cho hết phần bột lọc màu xanh vào, khuấy đều, luộc cho tới khi phần bột này nổi hẳn lên mặt nước thì vớt ra. Để cho phần chè được ngon hơn, Hana có sử dụng thêm một ít dừa non bào sợi, vì mình sử dụng dừa đông lạnh. Nếu bỏ trực tiếp vào chè, chè dễ bị hư và không ngon. Vì vậy, Hana đem rim phần dừa non này với đường cát. Cho 2 muỗng canh đường cát vào chảo. Sau đó, cho 100g dừa non bào sợi sau khi rửa thật sạch để ráo. Mình sẽ xào cho tới khi phần dừa này khô trở lại và thấm đều đường thì mình tắt bếp và để qua một bên. Thời gian nấu đậu của Hana khoảng 35 phút. Sau 35 phút, bây giờ tất cả các loại đậu đã mềm. Mình sẽ khuấy đều lên, thêm vào 350g đường cát và 1/4 muỗng cà phê muối. Nếu cô bác anh chị và các bạn muốn ăn lạc hoặc ăn ngọt hơn, mình gia giảm đường cho vào nha. Khi cho đường vào, cô bác anh chị và các bạn nhớ vớt bỏ phần lá dứa ra ngoài. Mình sẽ nấu cho tới khi đường tan hoàn toàn, thì mình cho tất cả các nguyên liệu đã chuẩn bị trước đó vào. Đây là công thức nấu chè Hana tham khảo của bạn Nguyên. Cảm ơn bạn nhiều. Hana có chỉnh sửa lại cho phù hợp với nơi ở của mình. Hana có tìm hiểu trên mạng, thấy chè này có người nói của Malaysia, có người nói của Singapore, có người nói của Hồng Kông. Thôi thì của ai cũng được, miễn ăn ngon là được. Sau khi đường tan và cho hết các nguyên liệu vào, thì mình sẽ cho phần nước cốt vào. Nước cốt thì Hana sử dụng 400ml nước cốt dừa. Nếu ở nước ngoài, cô bác anh chị và các bạn mua loại có tiếng Anh giống như của Hana đang dùng, hoặc nếu ở Việt Nam thì mình mua loại sữa nước béo hoặc là sữa ba bông. Hana thấy trên Shopee có bán. Mình sẽ cho vào khoảng 200ml sữa nước béo. Và phần dừa rim lúc nãy, mình khuấy đều lên, nấu cho phần chè này sôi trở lại. Thêm vào 1 muỗng canh nước vani thì tắt bếp. Chè này ăn nóng hay lạnh cũng rất là ngon. Bột lọc bánh lọt thì dai giòn, phần khoai môn thì bùi bùi, với lớp vỏ bên ngoài giòn giòn dai dai, kết hợp cùng tất cả các loại đậu. Thêm phần nước dừa béo béo sẽ mang tới cho cô bác anh chị và các bạn thêm một món chè đặc biệt cho gia đình của mình. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn thích món chè này nha. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana xin chào và hẹn gặp lại vào thứ 6.